chào đất nước 70 năm mùa cách mạng. Ôi đẹp biết bao mùa thu yêu thương, mùa thu lịch sử, mùa thu khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Và cũng mùa thu này, cách đây 46 năm, Bác đã ra đi để lại nỗi tiếc thương nghẹn ngào trong lòng dân tộc Việt Nam. Bác ơi, Bác đã đi rồi, nhưng hình bóng Bác rạng ngời lòng dân. Bác đem ánh sáng văn minh về cho dân tộc hòa bình nước non. Chúng con nhớ đặt lòng ơn, nguyện đem tâm huyết làm tròn niềm tin ơn Đảng Bác. Chào. Tuổi trẻ chi đội Nguyện Văn Bé, nguyện phấn đấu hết mình vì Tổ quốc thân yêu. Như lời Bác gọi năm nào, toàn dân đứng dậy phất cao ngọn cờ, làm nên lịch sử mùa thu, dựng nên độc lập, tự do, hòa bình. Mùa thu cách mạng thành công, mùa thu phất phới cờ hồng tung bay. Chúng em thế hệ hôm nay biết qua trang giấy vần thơ học trò, nguyện cùng quyết chí thi đua dựng xây đất nước quê hương mạnh giàu. Hả? Mốt.
cháu mà. Đến với cháu với anh Phú Cách thì nên. Đúng con, đúng bộ là cả. Con đủ đúng con đen đi, đen đi bốn quả nhỏ cũng mà đen. Cái hơi nọc đúng nọc đi. Gọi chưa? Chưa rồi một đứa lý. Mẹ tẻ con uống đi. Đừng có trách những người Huyền về đây. Người Huyền về chậm đi. Thôi được chưa? Em nào để nặng nhận. Về nhìn phải cho đẹp nhá.